Nếu sau này có ai hỏi Steve Jobs vì sao trở thành một thiên tài nổi loạn, vừa rực rỡ vừa khó đoán đến mức thay đổi cả thế giới, ta chỉ cần nhìn về lúc ông chào đời, một khoảnh khắc mở đầu cho một sự bị từ chối. Thật nghịch lý, nhưng những con người tạo ra những cuộc cách mạng thường xuất phát từ một cú xoay của số phận. Steve Jobs sinh ngày 24 tháng 2 năm 1955 tại San Francisco, trong một bệnh viện dành cho những bà mẹ đơn thân. Người mẹ ruột của ông, khi ấy mới hơn 20 tuổi, là sinh viên đại học với một tình yêu không môn đăng hộ đối cùng một anh chàng nghiên cứu sinh gốc Syria. Hai người yêu nhau đủ mạnh để nghĩ đến tương lai, nhưng không đủ mạnh để thắng được định kiến gia đình. Trong thời kỳ nước Mỹ thập niên 1950 vẫn còn nặng nề phân biệt sắc tộc, mẹ của ông phải đứng giữa một biển áp lực. Cha bà dọa từ mặt, xã hội nhìn tình yêu bằng ánh mắt lạnh lùng và bản thân bà chưa sẵn sàng làm mẹ đơn thân. Vậy là ngay sau khi sinh con, bà đã ký giấy cho ông đi làm con nuôi. Đó không phải quyết định dễ dàng, nhưng chính quyết định ấy đã định hình toàn bộ cuộc đời của Steve Jobs. Bà đặt một điều kiện duy nhất, gia đình nhận nuôi phải là những người có học thức, tốt nhất là cặp vợ chồng trí thức để con trai bà có tương lai tươi sáng. Lúc ấy đã có một gia đình luật sư sẵn sàng nhận Steve, nhưng đến phút cuối họ rút lui vì họ muốn một đứa bé gái. Thế là đứa bé mới chỉ vài ngày tuổi rơi vào trạng thái chưa ai nhận. Đúng thời điểm đó, vợ chồng Paul và Clara Jobs, một cặp vợ chồng lao động bình thường không có bằng đại học, được gọi đến. Có một bé trai, hai người có muốn nhận không? Paul là một thợ cơ khí từng phục vụ trong Thế chiến thứ hai, còn Clara là kế toán. Họ không giàu, không học cao, nhưng khát khao có con đến cháy bỏng. Và họ nói, có, chúng tôi muốn. Khi biết gia đình nhận nuôi không phải trí thức như điều kiện đặt ra, bà mẹ ruột của Steve Jobs đã từ chối ký gấy. Một cuộc tranh đấu đã diễn ra. Bà muốn Steve có một gia đình học vấn cao, còn Paul và Clara lại quá yêu đứa bé. Cuối cùng họ cam kết một điều, chúng tôi sẽ dành tất cả để đứa bé được học đại học. Chỉ khi đó thì bà mẹ ruột mới đặt bút ký tên. Cái chữ ký ấy đã trao cho Steve Jobs đúng gia đình mà ông cần. Một gia đình không giàu tri thức sách vở, nhưng giàu tình yêu và nuôi dưỡng bản năng sáng tạo của ông. Nếu ta phải chọn một nơi thiêng liêng nhất trong lịch sử thung lũng Silicon, thì đó hẳn là cái gara nhỏ ở 2066 Grisdale, Los Angeles. Nơi ấy không chỉ sinh ra Apple, mà còn sinh ra chính Steve Jobs theo nghĩa tinh thần. Paul Jobs, dù không có bằng đại học, là một thiên tài cơ khí theo bản năng. Ông có thể tháo rời động cơ, sửa lại và lắp lại đẹp như mới. Nhưng quan trọng hơn, ông dạy con trai một triết lý mà Steve đã suốt đời mang theo. Con làm cái gì thì mặt trước hay mặt sau cũng phải đẹp như nhau. Gỗ xấu thì không dùng, dù chẳng ai nhìn thấy mặt sau. Đứa trẻ Steve khi ấy không hiểu tại sao cả những phần không ai thấy cũng phải đẹp. Nhưng câu nói ấy sau này trở thành lý tưởng của ông. Sự hoàn hảo đến từng chi tiết. Steve không giống những đứa trẻ khác. Ông không chỉ chơi đồ chơi mà còn tháo tung mọi thứ xem bên trong có gì. Paul khuyến khích điều đó. Ông đưa Steve đến bãi phế liệu cho cậu nhặt linh kiện, mày mò, đóng mạch điện. Từ rất sớm, Steve hiểu rằng công nghệ không phải là thứ xa vời mà nó nằm ngay trước mắt, trong từng con ốc và từng mạch nối. Steve Jobs học rất giỏi nhưng cũng cực kỳ nghịch và bất cần. Ở trường tiểu học, ông từng gài pháo vào ngăn bàn giáo viên chỉ để cho vui. Steve hay cãi, hay hỏi vặn, hay thách thức mọi quy tắc. Nhưng thay vì bị coi là rắc rối, ông đã gặp một cô giáo thay đổi cuộc đời của mình, cô Imogen Hill. Cô nhận ra sự thông minh của Steve đằng sau lớp vỏ nội loạn. Cô không phạt, không ép khuôn, mà khơi gợi trí tò mò của ông. Cô tặng cho Steve một bộ dụng cụ khoa học, giao thêm bài khó và quan trọng nhất, cho Steve thấy rằng học tập cũng thú vị như khám phá gara của cha. Nhờ cô, Steve được nhảy 2 lớp, điều vừa là cơ hội, vừa là khởi đầu của cảm giác khác biệt luôn đeo bám ông suốt cuộc đời. Ngay từ nhỏ, Steve đã sống trong hai luồng ảnh hưởng trái ngược. Với người cha Paul tỉ mỉ, chính xác, yêu cái đẹp trong cơ khí. Bà mẹ Clara thực tế, thẳng thắn, ủng hộ tư duy khám phá. Cô giáo Hill học thuật, tinh tế, thúc đẩy trí tuệ. Và đám bạn hippie cũng như phản văn hóa của California, phóng khoáng, nổi loạn, chất vấn mọi thứ. Sự giao thoa ấy tạo nên một Steve Jobs mà thế giới sau này ngưỡng mộ và sợ hãi. Một thiên tài có tính cách lập dị, vừa yêu sự hoàn hảo tuyệt đối, vừa phá bỏ mọi quy tắc truyền thống. Khi Steve khoảng 6 đến 7 tuổi, một cô bé hàng xóm vô tình nói, anh không phải là con thật của bố mẹ. Steve hốt hoảng hỏi mẹ. Clara ôm ông và nói, đúng, con được nhận nuôi, nhưng con phải hiểu điều này, chúng ta chọn con là đứa trẻ đặc biệt. Với Steve, đó là liều thuốc tinh thần mạnh mẽ. Nếu họ chọn mình, thì mình phải trở thành người xứng đáng. Đó cũng là khoảnh khắc khắc sâu vào tâm trí của ông rằng mình mang một sứ mệnh đặc biệt, cảm giác mà sau này ông gọi là được sinh ra để thay đổi thế giới.
Steve lớn lên trong thời điểm mà California đang chuyển mình. Những kỹ sư từ NASA và HP chuyển đến thung lũng Santa Clara. Những nhà máy bán dẫn mọc lên như nấm. Những câu chuyện về máy tính, vệ tinh, công nghệ được nhắc đến trên từng bản tin. Thanh niên say mê phản văn hóa, thiền gen và nhạc rock. Một bên là khoa học, một bên là tâm linh, một bên là logic, một bên là phá bỏ mọi khuôn khổ. Chỉ có California mới tạo ra một Steve Jobs, một người sau này bắt công nghệ lạnh lùng phải mang linh hồn, cảm xúc và tính nghệ thuật. Năm cấp 3, Steve thường xuyên bị bắt nạt vì tính cách khác biệt. Ông không thích thể thao, không thích các trò chơi của tuổi teen, không hòa mình vào đám đông. Ông bắt đầu nghe Bob Dylan, cưỡi xe đạp lang thang, đọc các cuốn sách về triết học, thiền và luôn cảm thấy mình như người đứng ngoài thế giới quan sát. Chính cảm giác lạc lõng ấy đã nuôi dưỡng bản lĩnh độc lập, thứ sau này biến ông thành kẻ dám thách thức cả IBM, Microsoft và cả chính công ty Apple mà ông sáng lập. Trong những ngày trung học, Steve quen biết một cậu bạn gầy nhảng, hiền khô, mê điện tử đến mức chỉ cần nhìn bo mạch là thấy vui. Đó cũng là một Steve khác, Steve Wozniak. Steve nổi loạn vì sự táo bạo và khả năng nhìn thấy tương lai, còn Wozniak nổi bật vì trí tuệ kỹ thuật đáng kinh ngạc. Họ là hai mảnh ghép mà nếu thiếu một, Apple sẽ không bao giờ tồn tại. Sau này thì Jobs làm việc cho Atari. Atari giao cho Steve nhiệm vụ thiết kế game Breakout. Ông lập tức nghĩ đến một người duy nhất có thể giúp mình, đó là Steve Wozniak. Steve Wozniak không chỉ hoàn thành chiếc bo mạch trong vài ngày, mà còn làm gọn đến mức không ai tin vào mắt mình. Nhưng điều thú vị là Atari đã thưởng một khoản lớn, còn Jobs chỉ đưa cho Wozniak một phần nhỏ, nói dối về con số tiền thật. Đây là vết nứt đầu tiên trong tình bạn, một vết nứt mà người đời sau vẫn còn bàn cãi. Cuối tuổi 20, Steve Jobs vẫn là một kẻ khác biệt. Không cần bằng đại học, không tiền, không rõ tương lai, nhưng có trí tưởng tượng sắc bén, trực giác như được thần ban và niềm tin điên rồ rằng mình sẽ tạo điều gì đó vĩ đại. Trong khi đó, Wozniak, thiên tài kỹ thuật, đang tự chế những chiếc máy tính nhỏ để chơi với bạn bè trong câu lạc bộ máy tính của mình. Chúng ta không chỉ là máy tính, chúng ta sẽ thay đổi cách con người tương tác với công nghệ. Đó là cú châm ngòi cho chương tiếp theo, chương mà thế giới sẽ nhớ mãi, sự ra đời của Apple Computer trong gara nhỏ ở Los Altos. Cái tên Apple Computer Company được đặt vào ngày 1 tháng 4 năm 1976, đúng ngày cả tháng 4, nhưng họ hoàn toàn nghiêm túc. Tên Apple cho Jobs nghĩ khi đang ăn táo. Ông muốn một cái tên gần gũi, dễ nhớ, không mang màu sắc kỹ thuật, đứng trước Atari trong danh bạ điện thoại, bởi vì chữ A, Apple thì cũng rất sớm. Vậy Apple ra đời từ một trái táo và một sự tính toán nhỏ. Apple 1 được lắp ráp thủ công trong gara. Đó không phải là một máy tính hoàn chỉnh, mà chỉ là một bo mạch chủ. Không vỏ, không bàn phím, không màn hình. Người mua phải tự lắp nốt. Đây không phải là sản phẩm của doanh nghiệp, mà là của hai cậu thanh niên. Jobs lo thuyết phục, bán hàng, ký hợp đồng, còn Wozniak lập trình, thiết kế và hàn mạch. Công việc chia rõ như dao cắt, rồi bước ngoặt đầu tiên đến. Paul Terrell, chủ cửa hàng Bishop, nhìn Apple 1 và nói: "Tôi muốn 50 chiếc, nhưng với một điều kiện, làm thành máy hoàn chỉnh, không phải là bo mạch rời." Jobs đồng ý, dù Apple chưa có linh kiện, chưa có tiền và chưa có dây chuyền. Ông chạy khắp nơi tìm đối tác, gom vật liệu theo hình thức cho nợ. Nhiều người tin Jobs vì ông nói chuyện quá thuyết phục. Và thế là họ giao linh kiện trước và Apple trả tiền sau. Đó là kỹ thuật của Jobs, nói chuyện bằng giấc mơ rồi biến giấc mơ thành hiện thực. Cuối cùng Apple 1 bán được tổng cộng khoảng 200 chiếc, một con số nhỏ nhưng đủ để Apple có hơi thở đầu tiên. Để Apple sống, họ cần vốn và họ đã có một quyết định điên nhưng là bản chất của các startup thời ấy. Jobs bán chiếc xe Volkswagen yêu quý của mình và Wozniak bán chiếc máy tính HP mà anh trân trọng. Hai người bán đi hai tài sản quý giá nhất để nuôi một giấc mơ chưa ai tin. Nếu không có quyết định này, Apple có thể đã chết ngay trong trứng nước. Nếu Apple 1 chỉ là thử nghiệm, thì Apple 2 chính là thứ kích nổ cả ngành máy tính cá nhân. Wozniak thiết kế Apple 2 như một tuyệt tác, còn Jobs ép mọi thứ phải đẹp. Vỏ máy phải tinh tế, vết nối phải mượt, hộp đựng phải sang, tờ hướng dẫn phải có bố cục nghệ thuật. Lần đầu tiên, máy tính không còn là món đồ lạnh lùng mà là một sản phẩm cho gia đình, cho trẻ em hay cho bất kỳ ai. Apple 2 đã ra mắt tại hội chợ máy tính vào năm 1977 và nó đã thổi tung sân chơi. Nó bán được tổng cộng hơn 6 triệu máy, trở thành một trong những máy tính cá nhân thành công nhất mọi thời đại. Và quan trọng hơn, nó đưa Apple từ gara trở thành một công ty trị giá hàng trăm triệu đô. Nó đưa Steve Jobs và Steve Wozniak trở thành huyền thoại. Những năm 78, những năm 80, Apple đã mở văn phòng mới, thuê nhân viên,
đưa CIO Mike Scott về điều hành. Tốc độ phát triển quá nhanh khiến Jobs với tính cách bướng bỉnh thường xuyên mâu thuẫn với các nhân sự cấp cao. Nhưng dù khó tính, ông luôn nhìn xa hơn. Ông yêu cầu thiết kế phải hoàn hảo. Ông không chấp nhận sản phẩm có lỗi. Ông bắt nhân viên phải làm việc ngày đêm để cứu thế giới khỏi công nghệ tệ hại. Có lần, một kỹ sư bảo, không thể làm được trong vài ngày. Jobs đã đáp rằng, nếu tôi đặt mạng sống của mẹ bạn vào điều đó, bạn có làm được không? Câu hỏi không buồn cười một chút nào, nhưng chính áp lực phi lý ấy tạo ra những sản phẩm vĩ đại. Ngày 12 tháng 12 năm 1980, Apple IPO, phát hành cổ phiếu lần đầu. Giá cổ phiếu tăng vọt khiến hơn 300 nhân viên trở nên giàu có chỉ sau một đêm. Steve Jobs, người nắm 15% cổ phần, trở thành triệu phú ở tuổi 25. Nhưng điều quan trọng không phải là tiền, mà là Apple đã chính thức tuyên chiến với IBM và Microsoft. Jobs nhìn thấy phía trước một cuộc chiến không khoan nhượng để giành lấy tương lai máy tính cá nhân. Đó cũng là lúc một dự án mới, táo bạo nhất, điên nhất bắt đầu. Macintosh. Trước Macintosh, Apple đặt cược vào một dự án lớn mang tên là Lisa, chiếc máy tính cao cấp, dùng giao diện đồ họa, chuột và màn hình đẹp chưa từng có. Nhưng Lisa cao đến mức khó bán, và Steve Jobs, vốn hăng hái nhưng khó kiểm soát, bị đuổi khỏi nhóm Lisa do xung đột với các quản lý. Cú đuổi ấy là sự nhục nhã đầu tiên trong sự nghiệp của ông. Nhưng trong sự nhục đôi khi có phép màu, Jobs bị loại khỏi Lisa, nhưng thực ra được thả vào một nhóm nhỏ hơn, nhóm Macintosh. Macintosh là một dự án phụ, ít người quan tâm, chỉ có vài kỹ sư trẻ mê làm một cái gì đó vui vui. Ông nhìn thấy cơ hội, ông bước vào phòng, nhìn bảng thiết kế của Mark và nói câu đã làm thay đổi lịch sử. Chúng ta sẽ làm chiếc máy tính tốt nhất thế giới. Dù không phải là người sáng lập nhóm Mark, Jobs nhanh chóng trở thành linh hồn của nó. Mark vì thế trở thành trung tâm của những người trẻ muốn thay đổi thế giới. Họ làm việc 90 đến 100 giờ mỗi tuần, ngủ trong văn phòng, cãi nhau, khóc rồi lại làm tiếp. Jobs đẩy họ đến giới hạn cuối cùng, đôi khi đến mức tàn nhẫn. Jobs không nhìn Macintosh như máy tính, ông nhìn nó như một vật thể nghệ thuật. Nhóm Lisa, dự án trước đó ghét Mark vì Jobs khiến họ mất quyền lực. Jobs thì coi Lisa là đống rác quan liêu. Trước khi Macintosh ra mắt, Jobs đã làm một việc điên rồ, chi 1,5 triệu đô la, một con số khủng khiếp vào thời đó, cho một quảng cáo chỉ chiếu đúng một lần. Đó là quảng cáo năm 1984 do đạo diễn của Blade Runner làm. Nó chiếu đúng vào một ngày, Super Bowl, trước hàng chục triệu người. Trong quảng cáo, thế giới bị thống trị bởi anh cả, ám chỉ IBM. Một cô gái cầm búa chạy vào, ném vỡ màn hình độc tài. Sau đó hiện dòng chữ 1984 sẽ không giống 1984. Cả nước Mỹ bùng nổ, giới công nghệ choáng váng. Apple trở thành biểu tượng của cuộc cách mạng. Jobs ngạo nghễ. Chúng ta không chỉ bán máy tính, chúng ta bán tương lai. Ngày 24 tháng 1 năm 1984, Jobs bước lên sân khấu, đặt Macintosh lên bàn, nhấn nút và máy tính tự nói Hello, I'm Macintosh. Khán phòng đứng dậy vỗ tay như điên cuồng. Đó là màn ra mắt vĩ đại nhất trong lịch sử công nghệ. Nhưng sau lễ ra mắt, thực tế phũ phàng xuất hiện. Máy quá đắt, bộ nhớ quá ít, chạy chậm, không tương thích với phần mềm cũ và không thu hút được các doanh nghiệp. Và ban lãnh đạo của Apple đã bắt đầu trách Steve Jobs. Năm 1983, Steve Jobs đã mời John Sculley, CIO của Pepsi, về lãnh đạo Apple bằng câu nói nổi tiếng: anh muốn bán nước đường cả đời hay muốn thay đổi thế giới? Người đàn ông này ban đầu ngưỡng mộ Steve Jobs, nhưng sau thất bại của Mark, mọi thứ đã thay đổi. Jobs quá nóng nảy, ông làm nội bộ chia rẽ, ông đốt tiền vào dự án và ông làm Apple mất ổn định. Sculley và hội đồng quản trị bắt đầu họp kín, không mời Steve Jobs. Đỉnh điểm, Sculley đã loại Steve Jobs khỏi quyền điều hành của Macintosh. Trong cuộc họp định mệnh vào năm 1985, hội đồng cho Sculley quyền chọn giữ Jobs hoặc giữ Apple an toàn, và tất nhiên Apple được chọn. Steve Jobs, người sáng lập, người mang Apple từ gara lên đỉnh cao, bị tước quyền, bị gạt ra rìa, rồi chính thức phải rời Apple. Jobs nói: tôi bị đá khỏi chính công ty mình sáng lập, đó là nỗi nhục nhã lớn nhất đời tôi. Năm 1985, ông bước ra khỏi trụ sở Apple như một kẻ thất bại. Người sáng lập bị chính công ty mình phản bội, bị loại khỏi dự án Mac, bị CIO, người ông tự tay mời về tước quyền, và bị hội đồng quản trị xem như gánh nặng. Đây là giai đoạn mà người ta nghĩ rằng Steve Jobs sẽ biến mất. Nhưng thay vì thế, chính thời gian lưu đày này đã tạo ra một Steve Jobs phiên bản mạnh mẽ nhất, phiên bản sau này quay về Apple và thay đổi cả thế giới. Điều kỳ diệu là ông không bỏ cuộc. Thay vì rút lui, ông chọn cách bắt đầu lại từ đầu. Ngay sau khi rời Apple, ông lập công ty mới, Next Computer. Next không phải là Apple phiên bản thứ hai.
Nó là một cuộc thử nghiệm công nghệ cao cấp với mục tiêu cực kỳ tham vọng, làm chiếc máy tính mạnh nhất thế giới phục vụ giáo dục và khoa học, tức là không bán đại trà mà tạo ra một cỗ máy hoàn hảo. Nó là một cỗ máy được thiết kế như một tác phẩm nghệ thuật, vỏ đen mịn, giao diện đẹp, trực quan và đơn giản, lõi điều hành mạnh mẽ ưu việt, kết hợp phần cứng, phần mềm cực kỳ chặt chẽ. Giá đắt đến mức khó tin, nhưng điều đó không quan trọng. Next không thành công về thương mại, nhưng tạo ra nền tảng quan trọng nhất cho cuộc đời của Steve Jobs. Next Step, hệ điều hành sau này đã trở thành nền móng của macOS, iOS, tức là mọi chiếc iPhone ngày hôm nay đều đang chạy trên nền DNA của Next, như thể Steve Jobs đang tạo ra tương lai cho Apple từ khi ông bị Apple đuổi. Cũng trong năm 1986, Steve Jobs đã mua lại bộ phận đồ họa của Lucasfilm với giá 10 triệu đô và đổi tên nó thành Pixar. Khi ấy Pixar chỉ là nhóm 40 kỹ sư máy tính, chẳng ai biết tương lai ra sao. Steve Jobs mua vì trực giác. Ông tin rằng máy tính sẽ tạo ra phim hoạt hình mới. Pixar lúc đầu chỉ bán máy tính đồ họa chuyên dụng nhưng thất bại thê thảm. Ông phải bỏ tiền túi nuôi cả công ty suốt 8 đến 9 năm, đến mức nhân viên lo ông sẽ chán và bỏ. Nhưng ông không bỏ. Steve Jobs tin vào Pixar dù cả Hollywood cười vào mặt, rồi điều kỳ diệu xảy ra. Năm 1995, Pixar phát hành Toy Story, bộ phim hoạt hình 3D đầu tiên trong lịch sử. Bộ phim thành công vượt xa dự đoán, doanh thu 373 triệu đô la Mỹ. Được đề cử giải Oscar, Pixar trở thành bá chủ phim hoạt hình và Disney phải quỳ xuống ký hợp đồng mới. Điều quan trọng nhất, Steve Jobs trở thành ông chủ hãng phim Hollywood đầu tiên lên sàn chứng khoán và là tỷ phú thực sự. Với việc Pixar IPO, Steve Jobs thu về 1,2 tỷ đô. Pixar không chỉ cứu tài chính của Steve Jobs mà còn cứu cả lòng tự trọng của ông. Cùng lúc đó, những năm 1990, Apple rơi vào hỗn loạn. Doanh số giảm, sản phẩm rối ren, thua thị phần vào tay Microsoft, giám đốc điều hành thay liên tục, cổ phiếu rung dốc và công ty đứng bên bờ vực phá sản. Apple tuyệt vọng đến mức phải tìm mua hệ điều hành mới và họ gặp Next. Đây là thương vụ lịch sử. Năm 1996, Apple mua Next với giá 429 triệu đô la Mỹ. Nói cách khác, Apple phải mua công ty của Steve Jobs để tự cứu chính mình. Và theo hợp đồng, Steve Jobs trở về Apple với tư cách là cố vấn. Nhưng không ai biết, một cuộc đảo chính nhẹ vừa bắt đầu. Steve Jobs nhận ra Apple đang ngập trong 350 dự án vô nghĩa, hàng tá sản phẩm gần giống nhau, các nhóm kỹ sư cãi nhau, giám đốc điều hành yếu và hội đồng quản trị mất phương hướng. Ông đã ra tay. Chỉ trong vài tháng, cắt 70% sản phẩm, đóng cửa những dự án cũ, sa thải hàng loạt quản lý, tái cấu trúc toàn công ty, tập trung vào một sản phẩm chủ lực, ép mọi người chuyển sang nền tảng Next Step trở thành macOS sau này. Năm 1997, Apple thuê Steve Jobs làm giám đốc điều hành lâm thời. Chỉ một năm, Apple chuyển từ lỗ sang lãi. Thế giới chưa biết, nhưng Steve Jobs bắt đầu xây nên đế chế công nghệ vĩ đại nhất thế kỷ 21. Năm 97, gần như ngắc ngoải, nhưng trong vòng chưa đến 10 năm, Steve Jobs đã biến Apple thành công ty sáng tạo nhất hành tinh, rồi giàu nhất thế giới. Điều này không đến từ may mắn, nó đến từ 3 cú đánh liên tiếp, 3 sản phẩm thay đổi văn hóa, thói quen tiêu dùng và cách con người tương tác với công nghệ. Đó là iMac, iPod và iPhone. Năm 1998, trong trụ sở của Apple, Steve Jobs nói với đội ngũ thiết kế: "Chúng ta sẽ làm ra chiếc máy tính đẹp đến mức người ta muốn liếm nó." iMac đã mở ra kỷ nguyên hồi sinh, bán hơn 800.000 máy trong 5 tháng, cứu Apple khỏi phá sản và khiến người ta nhận ra rằng Apple đã sống lại. Quan trọng nhất, iMac đặt nền móng cho sự hợp tác huyền thoại giữa Steve Jobs và John Ive, cặp đôi biến Apple trở thành biểu tượng của thời đại. Sau iMac, Jobs không dừng lại. Ông nhìn vào ngành âm nhạc đang hỗn loạn. CD thì lỗi thời, máy nghe nhạc MP3 thiết kế thô, không đồng bộ với máy tính, kho nhạc phi pháp khiến cả ngành ca nhạc rối tung. Jobs nhìn thấy cơ hội. Ông nói với đội ngũ kỹ sư: "Chúng ta cần một thiết bị nhỏ xíu, đẹp và chứa được cả ngàn bài hát." Các kỹ sư lập tức đáp: "Không thể làm được." Steve Jobs chỉ cười và nói: "Cứ làm đi rồi sẽ được." iPod ra đời vào năm 2001, nhỏ, gọn, rất mượt, vòng xoay tiện đến những mức nhiều người cảm thấy nghiện, có thể lưu được 1.000 bài hát, con số thần thánh thời bấy giờ. iPod không chỉ thay đổi công nghệ, nó thay đổi văn hóa. iPod bán hơn 400 triệu chiếc, biến Apple từ công ty máy tính trở thành gã khổng lồ công nghệ lifestyle. Nhưng tất cả mới chỉ là màn khởi động. Đầu những năm 2000, điện thoại di động toàn nút cứng, màn hình bé tí, phần mềm rối như tơ vò. Nokia thống trị, Motorola vẫn mạnh, BlackBerry dành cho doanh nhân, Microsoft làm Windows Mobile khó dùng. Tất cả đều nghĩ điện thoại như vậy là đủ, nhưng Steve Jobs thì không. Ông nhìn thấy tương lai.
Một thiết bị nhỏ gọn, không bàn phím, chỉ có màn hình cảm ứng, gói gọn cả thế giới trong lòng bàn tay. Chúng ta sẽ làm chiếc điện thoại mà toàn thế giới sẽ dùng. Steve Jobs bắt đầu ép đội kỹ sư làm những thứ không ai có thể nghĩ rằng nó sẽ tồn tại. Đó là màn cảm ứng đa điểm, giao diện điều khiển bằng ngón tay, trình duyệt web như máy tính, không cần bút và đặc biệt không có phím bấm vật lý. Năm 2007, iPhone xuất hiện, Steve Jobs bước lên sân khấu và nói câu huyền thoại. Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu 3 thiết bị, một iPod màn hình rộng, một chiếc điện thoại và một thiết bị Internet đột phá. Và không phải 3 thiết bị mà chỉ một mà thôi. iPhone đã thay đổi tất cả. Cách con người nói chuyện, cách con người làm việc, cách báo chí vận hành, cách âm nhạc phát hành, cách doanh nghiệp hoạt động và cách các nội dung được tạo ra. Không ngoa khi nói, iPhone là phát minh có sức ảnh hưởng lớn nhất thế kỷ 21. Nhưng một bước ngoặt buồn, điều trơ trêu là Steve Jobs phát bệnh vào năm 2003. Đúng lúc Apple bắt đầu vươn lên với iTunes và iPod. Ông từ chối phẫu thuật ngay lập tức, hy vọng có thể dùng ăn chay, thiền và thảo dược để từ chữa. Đó là một trong những quyết định ông hối hận nhất. Sau 9 tháng, khối u phát triển, ông buộc phải mổ. Cuộc phẫu thuật thành công, nhưng cơ thể Steve Jobs từ đó suy yếu dần. Nhiều người không biết rằng suốt giai đoạn iPhone ra đời, Steve Jobs đã làm việc trong tình trạng kiệt sức, đau bụng thường xuyên, sụt cân, da vàng và mất ngủ. Nhưng ông vẫn xuất hiện trên sân khấu với nụ cười và ánh mắt như lửa. Đó chính là Steve Jobs, không bao giờ để thế giới nhìn thấy mình yếu. Năm 2010, iPad ra đời. Nhiều người nghĩ iPad chỉ là iPhone phóng to, nhưng với Steve Jobs, đó là sản phẩm mang ý nghĩa đặc biệt. Thiết bị điện tử đầu tiên mà ông tin sẽ thay đổi việc học, đọc sách, báo chí và xử lý công việc. Trong những tháng chuẩn bị ra mắt iPad, Jobs đã ra vào bệnh viện liên tục, thậm chí phải truyền máu để lấy sức lên sân khấu. Nhưng khi bước lên ánh đèn, ông như biến thành một người khác. Công việc không lấy đi năng lượng của ông, công việc tiếp năng lượng cho ông. Năm 2011, tình trạng sức khỏe tệ đến mức Steve Jobs buộc phải từ chức giám đốc điều hành. Ông đã khóc khi gửi thư từ nhiệm, nhưng ông không rời Apple ngay. Ông ngồi trong ban giám đốc, tham gia định hướng sản phẩm, review thiết kế, thậm chí còn xem trước những mẫu iPhone mà phải nhiều năm sau Apple mới tung ra. Đó là lý do người ta nói Apple của 5-7 năm sau vẫn còn hơi thở của Steve Jobs. Đến tận những tháng cuối, ông vẫn đến trụ sở Apple mỗi tuần, gầy như cái bóng, nhưng ánh mắt thì vẫn sắc và đầy lửa. Steve Jobs qua đời vào ngày 5 tháng 10 năm 2011, hưởng thọ 56 tuổi. Vợ ông kể rằng, trong những giờ cuối, Steve Jobs nhìn vợ, các con, nhìn xa xăm qua vai họ và thốt lên 3 từ cuối cùng: "Oh wow, và oh wow." Không ai biết ông nhìn thấy gì. Có thể là ánh sáng, có thể là ký ức, có thể là sự tỉnh ngộ, có thể là khoảnh khắc cuối cùng của một bộ óc nhìn thế giới khác chúng ta. Ông dạy cả thế giới một bài học: hãy sống như thể ngày mai bạn chết và đừng làm điều gì mà bạn không yêu thích. Không phải ai cũng tạo ra một đế chế nghìn tỷ đô, nhưng ai cũng có thể sống như Steve Jobs dạy. Hãy đủ điên để tin rằng bạn có thể thay đổi cả thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng câu chuyện này sẽ truyền cảm hứng đến cho các bạn. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.